Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya tôi ở nhà chờ giao hàng. Mang thai đặc biệt chú ý, phụ nữ mang thai uống ít đường nhiều sữa. Nhưng 1 giờ sau, giao hàng vẫn chưa đến. Tôi gửi tin nhắn riêng hỏi anh ta, nhưng lại nhận được câu trả lời đáng lo ngại. Thì ra là bà bầu xinh đẹp. Tôi muốn phạm tội. Trái tim tôi thắt chặt. Tôi lặng lẽ đi đến cửa. Thấy một người đàn ông cúi đầu đứng ngoài cửa. Tôi sẽ gửi tin nhắn riêng trả lời, anh có bị bệnh gì không? Sau đó anh ta bỏ đồ ăn xuống. Người lái trả lời giao hàng của bạn ở cửa. Tôi đợi 10 phút mới dám lấy lại. Sau khi đóng cửa, tôi nhận được tin nhắn của shipper. Anh ấy gửi một bức ảnh, tôi vội vàng lấy hàng. Sau đó nhận được thêm vài tin nhắn nữa. Quả nhiên là một người đẹp. Tôi sẽ cho bạn biết một bí mật. Có nguyên liệu trong trà sữa của bạn. Tôi đã giúp bạn. Bạn phải nói chuyện với tôi. Thông tin của shipper làm tôi sợ hãi. Tôi lập tức gọi điện cho chồng. Giọng nói run rẩy nói cho anh biết tất cả. Chồng tức giận nói anh sẽ quay lại ngay. Đừng sợ, anh sẽ xử lý anh ta. Tôi cố gắng bình tĩnh và trả lời shipper, anh đang ở đâu? Làm sao nói chuyện với anh? Shipper trả lời bạn thật thú vị. Ai cũng dạ gọi 110. Bạn lại hợp tác như vậy, yên tâm. Tôi chưa chạm vào đồ ăn mang đi của bạn. Không có gì, tôi chỉ muốn gặp bạn. Không có ý gì. Đừng giận. Tôi đi rồi. Đừng nghĩ về tôi nữa. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Trực tiếp làm nhìn cốc trà sữa kia. Tôi nhìn qua mắt mèo, không có ai ở hành lang. Lúc này mới yên tâm. Tôi lập tức khiếu nại về anh ta. Nhưng điều tôi không biết là khi tôi quay lại, đèn hành lang bật sáng. Lúc này tôi nhận được điện thoại của chồng. Chồng lo lắng nói, vợ, em có thể bị theo dõi. Phải cẩn thận. Tôi bối rối hỏi chồng có nghĩa là gì. Làm sao em có thể bị theo dõi? Chồng cho tôi xem tin tức. Là ảnh chụp màn hình. Trong một nhóm giao hàng. Ảnh chụp màn hình của anh ấy cho tôi xem lịch sử trò chuyện. Mấy shipper bên trong thảo luận về tôi. Còn có người tranh nhau gửi đơn hàng cho nhà tôi. Tin tức mới nhất là xác nhận cô ấy đều là tự mình đi ra lấy, nên ở nhà một mình. Vậy thì tôi yên tâm rồi. Chúc tôi may mắn. Đây là đến để thăm dò chỗ sao? Tôi căng thẳng. Đột nhiên có tiếng gõ cửa. Tôi cứ tưởng là chồng. Nhưng suy nghĩ thứ hai, anh có chìa khóa. Tôi nuốt nước miếng. Từ từ đến gần cửa. Muốn xem đó là ai. Kỳ lạ sao không thấy gì cả. Tôi nhớ có người xấu sẽ ngồi xổm gõ cửa. Lừa người mở cửa. Tôi vừa ở cửa, người kia không gõ nữa. Tôi tập trung nhìn mắt mèo. Đột nhiên bên ngoài đỏ lên. Tôi lau sạch vết bẩn trên mắt mèo. Vẫn còn màu đỏ. Có ai đó đã sơn một cái gì đó. Đột nhiên bên ngoài có người nói chuyện. Thưa cô, giao hàng của bạn đến rồi. Sao không mở cửa? Tôi không đặt hàng giao hàng. Ảnh chụp màn hình của chồng khiến tôi nghi ngờ có người xấu. Tôi lấy hết can đảm để trả lời rằng tôi không đặt hàng mang đi. Anh muốn gì? Tôi cảnh báo anh đừng làm loạn. Nhưng người bên ngoài cười, xin lỗi vì đã làm bạn sợ. Tôi bị đau mắt đỏ. Thường làm người ta sợ. Tôi chỉ muốn xác nhận xem có ai ở nhà không. Tôi dứt khoát từ chối, đừng cố lừa tôi mở cửa. Shipper nói, bạn không phải là 1203 sao? 1203 có đặt hàng. Làm sao có thể là giao hàng cho 1203? Tôi vội vàng trả lời bạn nhầm rồi. Đây là 1303. Shipper dường như nhận ra sai lầm của mình. Xin lỗi. Tôi nhầm tầng rồi. Tôi đứng ở cửa. Cảm giác căng thẳng trong lòng hơi chậm lại một chút. Nhưng người thuê nhà 1203, tôi vừa mới xử anh ta và giấu trong tủ ở nhà. Vậy ai đã đặt hàng giao hàng này? Tôi không thể bình tĩnh. Nhớ rõ ràng, chính mình làm thế nào để đặt 1203 vào tủ. Tôi xác nhận anh ta sống một mình. Lúc này mới xuống tay, làm sao có thể đặt hàng mang đi. Tôi tự nhủ mình phải bình tĩnh. Sau đó đi về phía tủ phòng ngủ thứ hai. Tôi cũng có thể thất bại. Hắn có thể đã bỏ chạy trước khi tôi chú ý. Dù sao tôi cũng không xác nhận hơi thở của hắn. Nhìn bóng tôi gần tủ, tim đập mạnh. Nếu anh ta thực sự trốn thoát, 110 nhất định sẽ tìm thấy tôi. Tôi hít một hơi thật sâu, mạnh mẽ mở cửa tủ. Nhưng lại phát hiện bên trong không có gì. Tôi run rẩy lấy điện thoại ra gọi điện thoại cho chồng. Giọng nói lắp bắp nói, đồ trong tủ của chồng mất tích rồi. Tôi cảm thấy chóng mặt. Ghét sự sơ suất của mình. Lời nói của chồng khiến tôi yên tâm một chút. Đừng hoảng sợ, anh sợ xác chết có mùi. Để trong tủ lạnh trước đó, anh đã ở dưới lâu rồi. Chờ anh quay lại, tôi chạy vào phòng khách mở tủ lạnh. Nhìn thấy 1203 vẫn còn đó. Tôi thở phào nhẹ nhõm. 1 tháng trước, tôi phát hiện ra Hứa Khải gian dối cùng tầng dưới 1203 đưa tình. Chúng tôi thường xuyên cãi nhau về chuyện này. Hôm đó 1203 đến nhà tôi khiêu khích. Cô ấy chế nhạo tôi rằng trong tình yêu, không được yêu là 2 dấu cộng 1.
Tôi không thể chịu nổi sự sỉ nhục của cô ta. Trong một cơn chóng mặt, tôi mất kiểm soát. Khi tôi tỉnh lại, 1203 đã bị tôi nhét vào tủ rồi. Nghĩ về, tôi đột nhiên nhận ra có gì đó không ổn. Chồng nói anh ta xuống dưới nhà, nhưng đã 10 phút rồi. Cho dù đi cầu thang cũng nên đến. Tôi vội gọi điện cho chồng, muốn hỏi hắn ở đâu, nhưng lại nghe thấy giọng nói của hắn ở ngoài cửa vang lên: vợ, tôi về rồi. Tôi nghe tiếng chìa khóa mở cửa, nhưng càng nghĩ càng cảm thấy không đúng. Tôi nói anh đừng làm hỏng ổ khóa, tôi sẽ đến. Tôi cầm điện thoại đi ra cửa, tin thấy điện thoại đang được gọi. Tôi quên cúp máy. Tôi và chồng chỉ cách nhau một cánh cửa. Sao không nghe thấy tiếng chuông điện thoại của chồng? Chẳng lẽ người ngoài cửa không phải là chồng sao, mà là nhân viên giao hàng đó? Âm thanh của máy làm tôi ngạc nhiên. Điện thoại không gọi được. Người ngoài cửa tiếp tục nói: vợ, không phải em nói mở cửa cho anh sao? Sao không mở? Giọng nói này đúng là của chồng, nhưng điện thoại không gọi được, cũng không nghe thấy tiếng chuông bên ngoài. Lạ thật. Trực giác của tôi bảo tôi không được mở cửa. Tôi hỏi người ngoài cửa vì sao không gọi được điện thoại của anh. Anh ấy trả lời có thể vô tình tắt tiếng rồi. Em yên tâm, anh sẽ vào ngay. Tôi gọi lại lần nữa. Lần này thông rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, có thể là tôi đa nghi rồi, nhưng tôi vẫn không yên tâm. Quyết định gọi điện video cho chồng. Trong video, khuôn mặt của chồng xuất hiện. Tôi quan sát cẩn thận. Anh ta có vẻ thiếu kiên nhẫn. Giữa vợ chồng chúng ta mà em còn đa nghi vậy sao? Nhưng chính là sự thiếu kiên nhẫn của hắn đã để tôi phát hiện ra vấn đề khi anh ấy vặn mặt, biến dạng nhẹ trên khuôn mặt, mắt cũng hơi đỏ. Tôi nhận ra đây là ai thay đổi khuôn mặt. Người này chính là nhân viên giao hàng vừa nói đi nhầm tầng. Anh ta cố tình nói gửi nhầm rồi, có thể là muốn lừa tôi ra ngoài. Tôi nên hiểu. 1203 đã chốt rồi, không thể đặt hàng mang đi được. Người ngoài cửa bắt đầu sốt ruột đập cửa. Có chuyện gì vậy? Không phải em muốn tôi quay lại sao? Chìa khóa của anh hỏng rồi, làm sao anh có thể vào mà em không mở cửa? Tôi cố giữ bình tĩnh, nhưng người ngoài cửa bắt đầu cậy khóa. Nỗi sợ hãi trong tôi lên đến đỉnh điểm. Khi tôi không biết phải làm gì, WeChat đột nhiên bật lên một tin nhắn báo ông Can. Tôi hoảng sợ mở WeChat, phát hiện tin nhắn này là tự gửi cho tôi. Tôi sợ đến mức suýt vứt điện thoại đi. Tiếng cậy khóa ngày càng lớn, tay nắm cửa bắt đầu sai. Người này có thể lấy được điện thoại của chồng. Chồng có thể đã bị tai nạn rồi. Tôi cố hết sức để mang vật nặng chặn cửa lại, sau đó tự mình trốn vào tủ trong phòng ngủ. Cửa phòng ngủ đã bị tôi khóa lại rồi. Tôi cuộn tròn trong tủ, não trống rỗng, không ngừng cầu nguyện may mắn đến. Lúc này WeChat của tôi lại bật lên tin nhắn. Nếu không báo ông Can thì thật sự không kịp rồi. Tôi hỏi đối phương anh là ai, làm thế nào để điều khiển điện thoại của tôi. Bên kia trả lời nhanh chóng: đây là cơ hội cuối cùng để tôi gửi tin nhắn, sau này phải dựa vào chính mình, nhớ gọi ông Can. Lúc này tôi không quan tâm đối phương là ai, mà là cầu cứu giúp tôi. Bạn có thể giúp tôi không? Nhưng không trả lời nữa. Tim tôi đập nhanh hơn. Tôi biết tôi không dám gọi ông Can. Một khi báo động, ông Can sẽ phát hiện ra cái xác trong tủ. Tôi do dự, hoảng sợ chiếm lấy lý trí của tôi. Tôi trốn trong phòng ngủ, không ngừng tự hỏi mình nên làm gì. Đột nhiên, tôi nghe tiếng tay nắm cửa phòng ngủ bị vặn. Kẻ xấu đã đột nhập vào nhà. Thời gian dường như đóng băng, cho đến khi cửa tủ được mở ra. Bị hoảng sợ nhìn người mở cửa tủ, thân thể cứng đờ. Người đó thô bạo kéo tôi ra, cố gắng đẩy tôi xuống giường. Tôi nghe anh ấy thì thầm rằng chị gái có thân hình đẹp, tôi không thể giống có thai. Đột nhiên, một tiếng u tai vang lên bên tai tôi. Gần đây khi tôi bị kích thích sẽ như vậy. Không nghe thấy gì cả. Tôi nhìn môi anh ấy cử động, nhưng không nghe thấy gì cả. Tôi lắc đầu, cố gắng tỉnh táo, sau đó lấy con dao giấu sẵn và đâm anh ta. Chúng ta có thể chiến đấu cùng nhau. Trong lúc hỗn loạn, đầu dao vô tình đâm vào ngực tôi. Đau đớn, tôi không thể khóc. Người đàn ông hoảng sợ hét lên: không, tôi không cố ý. Tôi đưa tay ra với anh ta, cố hết sức nói đừng đi, cứu con tôi. Anh ấy chỉ khóc và xin lỗi, sau đó vội vàng bỏ chạy. Tôi cố gắng lấy điện thoại di động trên mặt đất, cố gắng gọi ông Can, nhưng tầm nhìn dần dần mờ đi, cuối cùng rơi vào bóng tối. Giúp tôi hét lên. Ngồi dậy từ trong bóng tối. Xung quanh tối đen. Tôi mò mẫm bụng mình, phát hiện đã phẳng rồi. Con tôi đâu? Tôi cảm thấy lạc lõng và bất lực. Tiếng hét trong bóng tối: con tôi đâu rồi? Giọng tôi vang vọng trong bóng tối: con tôi đâu rồi? Tôi không biết đây là đâu, cũng không thấy gì cả. Có phải tôi đã chốt rồi không? Có phải bị kẻ đột nhập đánh không?
Bóng tôi khiến tôi hoảng sợ một lần nữa. Tôi ngồi xổm xuống khóc. Tiếng vọng kèm theo nước mắt của tôi. Khóc và khóc. Tôi nghe thấy giọng nói của một người đàn ông và một người phụ nữ đang nói chuyện. Kết quả thế nào? Thất bại rồi, đừng lo lắng. Thất bại là không thể tránh khỏi. Hãy thử lại. Nhưng tôi sợ nếu cô ta không gọi ông Can. Cuộc sống của cô ấy thực sự nguy hiểm. Đã chịu đựng quá nhiều rồi. Tôi không thể mạo hiểm nữa. Nhưng bạn cũng thấy rồi. Hơn 20 năm rồi, cô ấy vẫn chưa tỉnh dậy. Sống như thế này cũng là một sự tra tấn đối với cô ta. Tôi lau nước mắt. Cố gắng để nghe. Người nói chuyện đưa tôi ra khỏi nơi tối tăm này. Tôi kêu cứu. Có ai không? Cứu tôi với. Tôi sợ quá. Có ai nghe thấy tôi không? Tôi không biết có ai nghe thấy tiếng kêu cứu của tôi không. Đột nhiên một tia sáng xuất hiện trước mặt tôi. Tôi khó mở mắt. Tôi nheo mắt đi về phía ánh sáng. Theo tôi vào. Môi trường xung quanh dần dần sáng lên. Tôi thấy mình đang đứng trước cửa nhà mình. Chuyện gì vậy? Không phải tôi vừa mới mò mẫm trong bóng tối sao? Tìm đường ra sao? Sao đột nhiên lại về đến cửa nhà? Khi tôi bối rối, khóa cửa bắt đầu kêu. Có người đang cố mở. Tôi nhìn lén. Người giao hàng đang cố mở cửa nhà tôi. Cảnh này có vẻ quen thuộc. Tôi chợt nhớ ra bên ngoài có nguy hiểm. Tôi nhanh chóng chuyển đồ đạc đến để chặn cửa. Kiểm tra bụng cùng lúc. Đứa bé vẫn bình an. Chẳng lẽ bóng tối và sợ hãi trước đây chỉ là điềm báo? Tiềm thức của tôi đang cảnh báo tôi. Nếu không thay đổi hành động, tôi sẽ gặp tai nạn. Tôi phải làm gì? Tiếng va chạm bên ngoài làm tôi giật mình. Tôi vội vàng trốn vào phòng ngủ và khóa cửa lại. Cầm một con dao trong tay. Con dao này có thực sự trở thành công cụ để làm tổn thương tôi không? Tôi nhớ người giao hàng sau khi vô tình làm tôi bị thương, rất sợ. Hắn nói hắn không muốn thế. Phải có gì đó ẩn sau tất cả những điều này. Điện thoại đột nhiên đổ chuông 2 tiếng. 3 tin nhắn xuất hiện trong hộp chat của riêng tôi. Gọi ông Can mới có thể cứu cô. Tin tôi đi, đừng ngần ngại. Đây là vấn đề sống chết của mẹ. Con là con gái mẹ. Mẹ, con nhớ mẹ lắm. Tôi hỏi bên kia, con chỉ có thể gửi 3 tin nhắn sao? Không trả lời. Tôi đang gặp rắc rối. Có một cái xác trong tủ lạnh. Nếu báo ông Can, tôi không dám gọi ông Can. Tôi vùi đầu vào ngực. Tôi hối hận vì đã kết hôn, hối hận vì đã từ chức và ở nhà chờ sinh. Sau khi kết hôn chồng đột nhiên thay đổi. Hắn luôn mơ hồ với phụ nữ. Nếu tôi ly hôn sớm hơn, tôi cũng sẽ không vì trầm cảm và tức giận mà mất kiểm soát. Khi tôi khóc, tôi cảm thấy đứa con cử động trong bụng. Tôi tự nhủ, con tôi. Con đang an ủi mẹ à? Tôi nhìn lại tin nhắn trong điện thoại. Người đó bảo tôi tin con bé. Nó nói nó là con gái tôi. Tôi có thể nghe thấy. Cho nên đã cửa sắp bị cậy ra rồi. Tôi nhìn 2 chữ con gái trong tin nhắn và sửng sốt. Tôi nghĩ rồi. Ngồi trên giường trong phòng ngủ gọi người. Tôi hít một hơi thật sâu. Tự nhủ mình phải giữ bình tĩnh. Đằng sau tất cả những điều này phải có tiếng gõ. Tôi nhìn chằm chằm vào tay nắm cửa. Vài phút nữa, cửa phòng ngủ cũng bị cậy ra. Nhân viên giao hàng đẩy cửa vào. Rồi anh thấy tôi kề dao vào cổ mình. Vẻ mặt đắc ý của hắn lập tức trở nên hoảng hốt. Hắn cố gắng che giấu cảm xúc của mình. Bạn nghĩ như vậy sẽ làm tôi sợ. Chỉ là một trò chơi. Bạn thực sự đã sẵn sàng để chết ư? Tôi đứng dậy. Buộc bản thân phải mạnh mẽ. Từng bước đi về phía nhân viên giao hàng. Không phải bạn muốn chơi tôi sao? Tôi đưa dao cho anh ta. Hắn bối rối tiếp nhận. Người điên rồi, người muốn chết cũng đừng. Kéo tôi xuống nước. Tôi hỏi lại những gì bạn nói trong nhóm giao hàng. Nghĩa là sao? Nhân viên giao hàng mắt do dự. Vậy tay định bỏ đi. Tôi không chơi nữa. Không muốn liên quan đến vụ án. Tôi chặn đường hắn. Tôi đã báo ông Can rồi. Tôi sẽ kiện anh vì tội cưỡng hiếp. Còn muốn giết người diệt khẩu. Nhân viên giao hàng nhìn tôi chằm chằm. Lấy điện thoại của Hứa Khải ra. Sao bạn nghĩ tôi có cái điện thoại này? Tất cả đều do chồng cô sắp xếp. Hắn đang lấy điện thoại ra. Tôi không muốn dính vào vụ án nào hết. Tôi đi rồi, đừng làm gì ngu ngốc. Tôi nhận điện thoại của anh ta. Cuối cùng đã khám phá ra sự thật. Tôi chơi hoa bị vợ bắt được rồi. Bây giờ cô ấy luôn gây rắc rối với tôi thì sao? Tôi chưa bao giờ nghĩ Hứa Khải sẽ phản bội tôi. Không ngờ hắn lại tàn nhẫn như vậy. Ngay khi anh ấy vào nhóm giao hàng, anh ấy đã đặt trong nhóm có người la ó. Hay cũng để vợ chơi đi. Không được. Không thể nào. Vợ tôi không phải loại người như vậy. Tôi có một ý tưởng. Tôi trả mấy chục ngàn. Ai muốn làm hắn sợ. Vì vậy, cô ấy cũng mắc sai lầm và sẽ không gây rắc rối với tôi. Thật hào phóng. Tôi sẽ cho biết địa chỉ. Hôm nay vợ tôi sẽ đi nhận đơn hàng. Chụp ảnh cho mọi người xem thế nào. Đêm đó, hình ảnh tôi lấy đồ ăn mang đi đã được gửi đến nhóm. Sau đó là tối nay,
Tôi đã gặp người giao hàng đe dọa tôi. Hứa Khải ở trong nhóm hỏi, làm chưa? Một người khác cũng hỏi, có chắc là cô ta ở nhà một mình không? Tiếp theo là 2 tin nhắn, tôi xác nhận, hắn đều là tự mình đi ra lấy đồ ăn mang nên đi. Ở nhà một mình, vậy thì tôi yên tâm, chúc tôi may mắn. Hứa Khải đã xóa tin nhắn của mình, chỉ gửi cho tôi ảnh chụp màn hình lịch sử trò chuyện của người khác. Khi tôi gọi cho anh ấy trong hoảng loạn, hắn còn giả vờ an ủi tôi, người đàn ông này đúng là một tên khốn. Những lịch sử trò chuyện này làm tôi nghẹt thở, như thể có thứ gì đó bị mắc kẹt trong ngực, làm tôi không thở được. Điện thoại tôi vừa gọi ông Can vẫn không cúp máy. Ông Can chắc đã nghe hết rồi. Hứa Khải, anh phải trả giá cho những gì cậu đã làm. Tôi được ông Can đưa đến bệnh viện. Bác sĩ nói với tôi rằng tôi quá xúc động, khiến tôi sinh sớm. Khi tôi sinh con, ông Can vẫn còn trong bệnh viện. Họ nói với tôi, Từ Khải đã bị đưa đến đồn ông Can rồi. Những người khác liên quan cũng sẽ bị bắt. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Rồi ông Can nhìn tôi, trên mặt có vẻ mặt khó xử, nói với tôi, cô Hoa, chúng tôi đang tìm trong tủ lạnh nhà bạn, tìm thấy thi thể của một người phụ nữ. Bụi trong tim tôi biết những gì nên đến cuối cùng cũng đến. Trong phòng bệnh, ông Can chưa kịp hỏi tôi đã chủ động thừa nhận tội lỗi của mình. Tôi cầu xin họ, hy vọng tha bổng tôi và con tôi trong vài tháng, sau đó hãy xét xử tôi. Ông Can bảo tôi đừng căng thẳng. Anh ấy hỏi tôi làm thế nào? Làm hại hàng xóm ở tầng dưới của bạn. Bạn đã sử dụng công cụ gì? Là con reo trên bàn. Vậy bạn có phải là người đã kéo hắn vào tù không? Làm thế nào bạn dọn dẹp hiện trường? Tôi có thực sự tự mình kéo nó vào không? Làm thế nào tôi dọn dẹp hiện trường? Tôi cố nhớ lại, nhưng ký ức thì trống rỗng. Bộ não của tôi dường như bị mất một phần ký ức. Tôi lo lắng nói với ông Can, tôi không nhớ được quy trình cụ thể, nhưng tôi có ấn tượng là tôi đã rớt cô ta. Tôi chỉ nhớ rằng tôi đã rất sợ hãi sau khi 1203 chớt. Sau đó khi gặp lại cô ta, hắn đã ở trong tủ rồi. Ông Can hỏi tôi, bác sĩ vừa nói với tôi, bạn bị trầm cảm nặng trước khi sinh, đôi khi thậm chí nghiêm trọng đến mức não trực tiếp trống rỗng. Có phải vậy không? Tôi trả lời có. Nhớ lại khi 1203 tìm tôi đối đầu, nào tôi không muốn chấp nhận những gì cô ta nói. Nếu lúc đó có người vào, tôi có lẽ cũng sẽ không nhớ. Chẳng lẽ cái chết của 1203 thật sự không phải do tôi gây ra sao? Ông Can đột nhiên hỏi tôi một câu hỏi dường như không liên quan. Cô Hoa, bạn định đặt tên cho con gái mình là gì? Tôi không chút do dự trả lời Hoa Hiên. Ông Can sửng sốt, sau đó mỉm cười nói bạn nghỉ ngơi thật tốt đi. Nếu mọi việc suôn sẻ, bạn sẽ sống nốt quãng đời còn lại với con gái Hoa Hiên. Một tuần sau tôi xuất viện, trước khi Hứa Khải vào tù, tôi đã làm thủ tục ly hôn với anh ta. Tôi lớn lên một mình. 20 năm sau, con bé trở thành ông Can nhân dân. Tôi nhớ con bé khi mới gia nhập sở ông Can. Hắn nói với tôi, công việc ông Can không bình thường. Hắn trở thành một nhà nghiên cứu công nghệ, và ông Can mật giải quyết vụ án. Tôi tò mò hỏi con bé đây là loại ông Can gì. Con bé ra hiệu bí ẩn cho tôi đừng hỏi nữa, đó là bí mật, tôi không thể tiết lộ. Sau đó chạy đến và ôm chặt tôi. Cứ như thể tôi sẽ biến mất khi chúng ta chia tay. Tôi là Hoa Hiên, một ông Can mật. Nhiệm vụ của tôi là khám phá sự thật về vụ án của mẹ tôi. Mẹ tôi đã hôn mê hơn 20 năm, bác sĩ cho rằng không khác gì người thực vật. Thông qua nghiên cứu tài liệu vụ án và báo cáo trực tuyến, tôi đã biết về vụ án của mẹ. Không thể bị thẩm vấn mẹ vì cô ấy hôn mê, vụ án vẫn chưa được giải quyết. Sau khi trở thành ông Can, tôi quyết tâm phá án tử. Tôi luôn nghĩ đó là lỗi của mẹ. Cho đến một ngày, người cha say rượu tiết lộ sự thật. Hắn mới là kẻ giết người, hắn đã tạo ra bằng chứng ngoại phạm, còn mẹ thì bị đóng khung. Với sự tiến bộ của công nghệ, sự xuất hiện của một công nghệ đã cho tôi hy vọng mới. Tôi quyết định dùng nó để giúp mẹ. Trong căn cứ thử nghiệm, thông tin tôi gửi bằng công nghệ, cố gắng thay đổi lịch sử. Sau lần thử đầu tiên thất bại, tôi quyết định thử lại. Lần này trực tiếp nói với mẹ tôi là con gái bà ấy. Tôi hít một hơi thật sâu, nói với nhà điều hành rằng, đã sẵn sàng chưa? Chúng ta sẽ bắt đầu. Nhà điều hành gật đầu. Mọi thứ đã sẵn sàng, bộ nhớ sẽ khởi động sau 5 giây. Tôi nhìn chằm chằm vào thời gian. Khi thời gian về không, tôi nhanh chóng nhập thông tin. Gọi ông Can mới có thể cứu bạn. Tin tôi đi, đừng ngần ngại. Đây là vấn đề sống chết của bạn. Tôi là con gái bạn. Mẹ, con nhớ mẹ lắm. Tôi lo lắng chờ đợi. Lần này cuối cùng mẹ cũng có động tác mới. Sau khi kết thúc hồi tưởng, tôi ra khỏi phòng điều khiển. Tôi đã thành công. Vài ngày sau, tôi đứng trước giường bệnh của mẹ. Ngón tay mẹ hơi động đậy. Mẹ, cuối cùng mẹ cũng tỉnh rồi. Tôi thì thầm.
Mắt mẹ chậm rãi mở ra. Giọng bà ấy yếu ớt nhưng rõ ràng. Hoa Hiên, tôi gật đầu. Mẹ mỉm cười, nhưng tràn đầy tình yêu. Tôi biết con sẽ là một ông can tuyệt vời. Tôi ôm chặt cô ấy. Mẹ tôi và tôi sẽ có một cuộc sống mới. Và tôi sẽ tiếp tục làm ông can mật. Bảo vệ công lý, bảo vệ mọi gia đình khỏi bị tổn hại.